Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với các clip giới thiệu sản phẩm đồ chơi của Tokyo VN Media Team. Vậy là Rune Soldier đã kết thúc. Tiếp nối hành trình bảo vệ trái đất là một chiến đội hoàn toàn mới mở màn cho thời Reiwa. Năm nay là một chiến đội đầy sự tươi sáng với những viên bảo thạch lấp lánh. Đặc biệt, những viên bảo thạch này còn có khả năng chuyển hóa thành những cỗ máy và hợp thể thành robot khổng lồ để chiến đấu. Và đó cũng chính là chủ đề mà nhóm muốn giới thiệu với các bạn ngày hôm nay, DX Kiramajin thuộc Machine Sentai Kiramager. Mình xin nói sơ lại một ít về cốt truyện năm nay. Sau khi vương quốc Crystalia bị xâm chiếm, mục tiêu kế tiếp của đế quốc Jotunheim chính là trái đất. Lúc này, công chúa của vương quốc Crystalia đã đem theo 5 viên bảo thạch chứa đựng những quyền năng bí ẩn đến trái đất để tìm kiếm những người thích hợp biến thân thành các chiến binh Kiramager chống lại thế lực bóng tối. Những viên bảo thạch này sẽ tự lựa chọn ai là bạn đồng hành thích hợp trên con đường chính nghĩa. Các viên đá sẽ hòa hợp với ý chí, tính cách của các Kiramager và tiến hóa thành các cỗ máy gọi là machine. Quay trở lại với chủ đề ngày hôm nay, trước tiên là về phần hộp. Hộp năm nay được thiết kế hoàn toàn khác biệt so với truyền thống, không còn là các hộp vuông vức hoặc chữ nhật nữa. Thay vào đó, hộp được thiết kế góc cạnh như một viên bảo thạch, quả là bộ đầu tiên của thời Reiwa có khác. Mặt trước là hình ảnh của hộp thể Kiramajin và các machine ở dạng riêng lẻ. Bên dưới là tên của sản phẩm, góc trái bên dưới là logo của Toei và Bandai. Mặt sau là hình ảnh chi tiết hơn về Kiramajin cũng như các machine. Mở hộp ra, chúng ta sẽ có 5 machine ở dạng bảo thạch. Đây cũng chính là hình dạng do Kirama Red tưởng tượng tiến hóa thành. Ở dạng này, các machine đều cực kỳ nổi bật với những tấm đề can phản quang lấp lánh cùng với lớp nhựa clear càng làm chúng vô cùng tươi sáng, tựa như một viên bảo thạch quý phái. Mỗi một machine mang cho mình vẻ đẹp đại diện ứng với từng loại bảo thạch, chẳng hạn như Ruby, Topaz, Emerald, Sapphire và Rose Quartz. Bây giờ, chúng ta sẽ chuyển sang dạng máy móc. Trước mặt chúng ta là 5 cỗ máy của các Kiramager, bao gồm Machine Fire, Machine Shovelo, Machine Match, Machine Jetter và Machine Helico. Đầu tiên là Machine Fire, mang hình dáng của một chiếc xe cứu hỏa, toàn thân đỏ rực vốn là màu đặc trưng của dòng xe này. Hai đường chỉ bên hông được sơn màu trắng để tránh vẻ đơn điệu, phần đen là một ngọn lửa được sơn bạc. Phần đầu xe được làm bằng nhựa clear, trông như một tấm kính cường lực, nhìn cực kỳ mạnh mẽ. Các bánh xe đều có biểu tượng của ma pháp trận. Trên thân là thang cứu hộ đặc trưng của xe cứu hỏa, có màu chính là màu đen, xám và một vài chi tiết nhựa clear đỏ. Phần thang có thể nâng lên cao, kéo thang dài ra và xoay 360 độ. Nhìn chung khá là linh hoạt. Kế tiếp là Machine Shovelo, mang hình dáng của một chiếc xe cuốc đất. Tên là sự chơi chữ của Shovel và Yellow kết hợp lại. Tay xúc đất có hai màu phân định rõ ràng là xám và nhựa clear vàng. Phần tay này có thể đưa lên đưa xuống, gập lại được. Phần thân có thể xoay tròn. Bánh xích chỉ có một bên được dán đề can phản quang mà thôi, khá là đáng tiếc. Bên dưới có 4 bánh xe nhỏ nên có thể trượt được trên mặt phẳng. Tiếp theo là Machine Match, hình dáng là một chiếc xe thời trang tốc độ cao, toàn thân được làm bằng nhựa clear xanh lá, có một vài chi tiết nhựa đen xen kẽ. Đèn xe được sơn màu xanh metallic. Tương tự như Machine Fire, các bánh xe cũng có biểu tượng ma pháp trận. Tiếp đến là Machine Jetter, mang hình dáng của một máy bay không kích, màu chính là màu trắng và nhựa clear xanh dương, cũng là màu đặc trưng của bầu trời. Phần kính của máy bay hoàn toàn chỉ là một màu trắng, khá là đơn điệu. Bù lại, phần cánh có đề can phản quang khá đẹp, cùng với chi tiết nhựa clear có cảm giác chiếu máy bay có khả năng tàng hình giữa bầu trời. Cuối cùng là Machine Helico, mang hình dáng của một chiếc trực thăng. Phải nói rất lâu rồi Sentai mới có lại một chiếc trực thăng do Chiến binh Hồng sử dụng. Lần sau cùng chúng ta còn nhìn thấy là chiếc Musky Gyro của Maxman. Toàn thân Machine Helico có màu chủ đạo là trắng, nhựa clear hồng và một ít chi tiết nhựa đen. Phần cánh có chi tiết đề can phản quang, ngoài ra có thể xoay tròn được. Khác với Machine Jetter, phần kính được sơn màu hồng đầy nữ tính. 5 cỗ máy được chia làm 2 đội, một đội ở mặt đất và một đội ở không trung, luôn bổ trợ thay nhau chiến đấu cũng như các nhiệm vụ giải cứu khác. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang dạng hợp thể của các machine nhé. Với 5 machine, chúng ta có 3 dạng hợp thể 3, hợp thể 2 và hợp thể 5. Trước hết, mình sẽ bắt đầu với hợp thể 3 nhé.
Đây là hợp thể từ độ mặt đất gồm Machine File, Chevrolet và mắt tạo thành Lamage. Nhìn tổng thể có thể thấy rõ màu đỏ chiếm trọn phần thân, chân và tay phải, màu vàng làm cánh tay trái, còn màu xanh lá làm đầu và giáp vai. Sau khi hợp thể, chúng ta có thể thấy toàn thân Machine Fire để lộ rất nhiều bảo thạch lấp lánh. Điểm làm một số bạn cảm thấy vô cùng khó chịu chính là phần chân quá dài trong khi phần thân lại không cân xứng chút nào cả. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, ngày xưa cũng có vài mẫu chân khá dài so với toàn thân, nhưng mọi người vẫn chấp nhận được, thì mẫu này chúng ta nên thông cảm một ít, không nên phản ứng gay gắt quá. Cánh tay phải là phần thân leo của Machine Fire cấu tạo thành, phần màu xám cũng được xem như giáp tay. Có thể kéo dài ra để cứu hộ cũng như tấn công. Điểm này khá tương đồng với Victory Robo của GoFi. Chỉ có điều ở dạng đồ chơi thì Lamage có vẻ trội hơn ở điểm này. Phần đầu của Lamage nằm trong Machine Max, có tạo hình là khuôn mặt người nhìn khá ngầu. Bên cạnh đó, đây là thiết kế vô cùng mới lạ, trước giờ chưa hề có tiền lệ. Do tập 2 mới debug mẫu này cho nên mình cũng chưa thể nói nhiều. Kế tiếp là hợp thể 2 của độ bầu trời gồm Machine Jester và Machine Helico mang tên Skymay. Ở hợp thể này phải nói là khá ấn tượng với kích cỡ rất nhỏ so với Lamay. Toàn thân hợp thể nổi bật với màu trắng là chính. Phần đùi được sơn metallic xanh dương khá bắt mắt. Nửa thân trên do Helico cấu tạo thành, phần tay là do đuôi máy bay tách đôi ra, nhìn khá là dị bởi cực kỳ thon dẹt. Cánh tay gần như trong suốt với hai nắm đấm to, đen tuyền. Mặt robot khá nhỏ với những chi tiết đặc trưng của lính cứu hộ như kính bảo hộ, mặt nạ chống độc. Trên đầu là cánh trực thăng to lớn giúp hợp thể có thể bay lượn quan sát, chiến đấu, giải cứu. Nếu bạn nào từng xem biệt đội cứu hộ chắc chắn sẽ dễ dàng nhận ra phong cách robot dễ thương như thế này. Sau cùng là hợp thể của cả năm sẽ tạo thành Kiramazin. Ngoại hình gần như không thay đổi nhiều so với dạng Lamage, chỉ khác Helico đã trở thành áo giáp, Jester trở thành kiếm. Phần đầu của robot giờ đây trông khá giống một hiệp sĩ đeo mặt nạ. Trên đầu là 5 viên bảo thạch đại diện cho 5 chiến binh Kiramager. Xét về màu sắc, có thể thấy Kiramazin cực kỳ lấp lánh và vô cùng bắt mắt với các chi tiết decal lẫn nhựa clear đều hài hòa về nhau. Không xét về tính thẩm mỹ nhiều, chỉ xét về mặt thiết kế, Machine Fire làm trung tâm của cả hợp thể, đóng vai trò gánh vác toàn đội để chiến đấu, bởi hầu hết mọi hình dáng chiến đấu của các bảo thạch đều do Kiramazin nghĩ ra. Machine Chevrolet đóng vai trò chiến lược, tùy vào tình huống để đưa ra cách tấn công hoặc phòng thủ tùy biến. Ứng với Kiramazelo là một thiên tài game thủ. Chỉ có điều, nhiều bạn sẽ thắc mắc tại sao lại là xe rút đất mà không phải xe nào khác. Vì ở trong phim, Kiramazet chưa từng gặp Kiramazelo bao giờ. Do vậy, chưa thể kịp tưởng tượng cho anh cỗ máy sẽ mang hình dáng nào phù hợp cả. Hình dạng này kiểu chọn đại, chịu khó tùy cơ ứng biến. Machine Max là một cỗ máy thiên về tốc độ, ứng với người đồng hành là Kiramai Green, một vận động viên điền kinh. Do vậy sẽ làm phần đầu hợp thể để quan sát một cách nhanh nhạy và tinh tế nhất khi phải giao đấu với thế lực xấu xa. Machine Jester lúc này là một thanh kiếm, tưởng chừng như không còn chỗ nào gắn nên mới phải làm vũ khí. Nhưng theo mình không hẳn như vậy, bởi vì khi chọn người đồng hành, viên bảo thạch xanh Lucien Kiramai Blue là một chiến sĩ vô cùng mạnh mẽ, mặc dù anh chàng chỉ là diễn viên mà thôi. Tuy vậy, niềm tin lầm lẫn đó lại vô cùng mãnh liệt. Cũng chính vì lẽ đó, Jester đã trở thành thanh kiếm cho hợp thể là quá sức tuyệt vời. Còn Machine Helico có một người bạn đồng hành là Kiramai Pink, một cô bác sĩ, trọng trách là việc cứu hộ, chữa trị mọi đau thương của bệnh nhân. Chính vì vậy đã trở thành áo giáp cho hợp thể, hứng chịu những đòn tấn công của kẻ thù, sẵn sàng chịu đau đớn nhưng bảo vệ được những người đồng đội của mình. Nhìn chung, sản phẩm lần này khá lấp lánh, bắt mắt người chơi. Từ một khối bảo thạch có thể chuyển dạng thành machine hay hợp thể vô cùng ấn tượng, không thua kém gì các Duo Cube của Duozer cả. Ngoài ra, khi mua sản phẩm trong đợt campaign đầu tiên, các bạn sẽ có thêm một chiếc Machine Macca. Trong phim, Kiramazet đã sử dụng trí tưởng tượng phong phú của mình để biến viên bảo thạch của anh thành mẫu xe đua này nhằm tốc hành ứng cứu các chiến binh Kiramager còn lại. Về tạo hình, Machine Macca giống hệt Machine Max, điểm khác biệt nằm ở màu sắc của chiếc xe. Một điều thú vị mà nhóm muốn chia sẻ thêm đó chính là hợp thể năm nay có kích thước nhỏ nhất trong lịch sử Super Sentai. Thế nhưng, nhỏ mà có vỏ, Kiramazin vẫn mang sức hút mạnh mẽ với tạo hình lấp lánh của mình. Dù các bạn thích trưng dạng nào đi nữa, sản phẩm vẫn luôn đáp ứng được nhu cầu đó. Nói riêng về hợp thể Kiramazin, dù phong dáng có thật sự bất cân xứng đi nữa thì đối tượng chấm chính vẫn là trẻ em. Chỉ cần trẻ con thấy vui, rap dễ là được. Chỉ có người lớn là đòi hỏi quá nhiều mà thôi. Bản thân mình giờ cũng đã lớn, khi không còn đặt nặng sự hoàn hảo quá mức của một món đồ chơi trẻ em. Một món đồ chơi có thể gọi lại ký ức lúc nhỏ, chỉ cần có đồ chơi là vui lắm rồi. Hình dáng sau khi lắp ráp ra sao thực sự không còn quan trọng nữa. Và đôi khi chúng ta cũng hãy nên nhìn thoáng một vấn đề, bởi đề thiết kế và được duyệt là cả một điều cực kỳ khó, hoàn toàn không dễ dàng như chúng ta nghĩ. Và đó là tất cả những gì nhóm muốn giới thiệu với các bạn ở sản phẩm lần này. Đừng quên nhấn like và subscribe để ủng hộ cho nhóm nhé.
Và cũng đừng quên theo dõi cuộc hành trình tiếp theo của các Kira Major, vẫn còn rất nhiều sự lấp lánh đang chờ đợi phía trước. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.